Và phần tài khoản của thiết lập của anh đơn giản là đến bảng quản trị và xuống địa điểm. Nó ghi là cài đặt, bấm vào nó và sau đó trên trang tiếp đưa ổ trên phần cài đặt của cô bấm vào tài khoản. Lựa chọn cuối cùng. Vậy bây giờ chúng ta ở đây trong khu vực tài khoản mà chúng ta thấy tất cả các chi tiết cụ thể về tài khoản của chúng ta trong. Phần đầu tiên trên đỉnh, chúng tôi thấy một tổng quan tài khoản mà nó cho chúng tôi thấy chúng tôi đã là một thành viên bao lâu rồi. Kế hoạch hàng tháng của chúng ta và nếu tình hình tài khoản của chúng ta hoạt động hay không nếu chúng ta muốn thay đổi kế hoạch của chúng ta. Kế hoạch hiện tại từ một thử thách hay kế hoạch thành viên hàng tháng cho những gì khác chúng ta có thể đi qua tay trái. Bên cạnh màn hình và bấm vào kế hoạch thay đổi. Vậy ba lựa chọn đầu tiên là chuyên nghiệp, cơ bản và không giới hạn và giá trị của họ cao hơn anh sẽ làm. Nhận ra điều đầu tiên họ muốn anh thấy là phí giao dịch khác với nhau. Lần tới, nó được hạ thấp khi anh nâng cấp kế hoạch từ 2% đến 1%. Và cuối cùng cũng là 0,5% những thứ mà anh nhận được khi anh đang tiến lên là những thứ như món quà. Báo cáo chuyên nghiệp phân tích gian lận xe bị bỏ hoang và vận chuyển được tính toán nếu anh đi. Nói về kế hoạch không giới hạn. Nếu anh xuống dưới trang, anh sẽ thấy lựa chọn thứ tư mà kế hoạch khởi đầu 14 tháng. Chỉ là tốt cho hầu hết những người có 25 sản phẩm và ai không có hồ sơ lớn. Tuy nhiên, có 2% tiền giao dịch và anh giới hạn trong đó anh không thể sử dụng bất kỳ loại HVM nào. Thứ hai, XAS, không có động cơ mã giảm giá và anh không được hỗ trợ điện thoại như anh mất tích. Những thứ như thẻ quà và các báo cáo chuyên nghiệp và anh sẽ phải nâng cấp cho một người. Kế hoạch tốt hơn để có thể. Vậy hãy quay lại khu vực tài khoản bằng cách nhấp vào tài khoản và xuống khu vực kế tiếp. Chúng tôi thấy chỗ này ở bất cứ nơi nào. Vậy đây chỉ là để anh biết rằng cửa hàng là một nền tảng thương mại cho phép anh bán sản phẩm của mình. Ở bất cứ đâu. Và rồi chúng ta có một cửa hàng bán hàng trực tuyến và chúng ta nên lợi dụng các ứng dụng bán hàng. Điều đó có ích cho chủ cửa hàng như chúng ta bán hàng dễ dàng hơn và giúp đỡ việc tiếp thị. Và quá trình bán hàng với cửa hàng. Nếu chúng ta muốn thêm hệ thống bán hàng chúng ta có thể ra ngoài và bấm vào nút này ở đây ngay giữa. Và sau đó chúng tôi sẽ đưa chúng tôi trực tiếp đến lựa chọn của chúng tôi để thêm một cửa hàng và iPad. Kiểm tra hệ thống. Đây không phải là thứ anh cần. Là một cửa hàng trực tuyến nếu đó là tất cả những gì anh sẽ trở thành những ứng dụng bán hàng mà anh thực sự có thể. Đi trước và bấm vào và xem tất cả các ứng dụng khác có sẵn cho cô như một người mua sắm. Nhưng anh luôn có thể đến khu vực này bằng cách đi qua bảng quản trị và sau đó thực sự bật lên. Các ứng dụng ở trên nơi mà nó nói. Vậy quay lại khu vực tài khoản mà tôi sẽ xuống dưới và chúng tôi thấy. Thông tin hóa đơn mà chúng tôi chưa nhập vào thông tin hóa đơn của chúng tôi. Hay một kế hoạch được nâng cấp. Và khi chúng ta sẵn sàng, chúng ta có thể tiếp tục và bấm vào để vượt qua và thêm thẻ tín dụng hoặc chúng ta có thể bấm vào nút bên trái và bấm vào nó thêm thẻ tín dụng ở đằng kia. Chuyển đến phần tiếp đưa ổ với các thành viên nhân viên ở đây là nơi các bạn có thể thêm người dùng vào kho của các bạn. Cửa hàng. Như một nhân viên mà anh sẽ thấy ở bên phải. Các thành viên cửa hàng và nhân viên hiện đang ở đây và tất cả những gì đó là bản thân tôi. Nên tôi muốn thêm một nhân viên mà tôi có thể đi trước và bên trái ở đây tôi có thể bấm vào. Thêm một nhân viên và một khi tôi làm tất cả những gì tôi phải làm là đặt tên họ là họ và tên của họ. Địa chỉ email của họ và sau đó tôi sẽ gửi lời mời và sau đó thành viên của nhân viên sẽ nhận được một email vào hộp thư của họ từ tài khoản này và nó sẽ cho họ biết rằng họ đã được chọn để được thêm vào. Như một thành viên của nhân viên. Và rồi một khi quá trình đó kết thúc, họ sẽ được thêm vào ngay đây chúng ta có thể nhìn thấy. Thông tin được gửi đến phần tiếp đưa ổ. Chúng tôi thấy hóa đơn được tạo ra hàng tháng và họ sẽ được gửi trực tiếp đến địa chỉ email mà anh có hồ sơ cho tài khoản của mình. Anh cũng có thể nhìn thấy hóa đơn hiện tại của anh bằng cách nhấp vào văn bản siêu tốc này ở đây. Và hóa đơn tiếp đưa ổ của chúng tôi được cho thấy ở đây, nó sẽ là tháng tiếp đưa ổ vào ngày 6 và năm nay. Từ khi chúng ta không có hóa đơn nào chưa thấy gì ở đây, nhưng khi chúng ta có tiền đầu tiên, hóa đơn nó sẽ xuất hiện ngay đây.
Vậy nên hãy đi xuống đáy nơi anh thấy rằng anh có thể hủy hoặc dừng cửa hàng. Nên trước khi cô thực sự chọn dừng cửa hàng của cô hoặc hủy cửa hàng của cô muốn chắc chắn rằng anh không thích thú hay là anh đang đóng cửa hàng của mình vì lý do như anh không thể hoàn thành. Một điều chắc chắn rằng cô đang cố làm. Hoặc nếu anh không thể thực hiện những thứ nhất định trong cửa hàng của anh bởi vì họ đã vượt qua khả năng của anh. Vậy đó là lý do họ yêu cầu cô tìm một chuyên gia bán hàng trước khi kéo phích cắm vào cửa hàng của cô. Nếu có lý do nào đó anh cần phải đi trước và tìm hiểu thêm. Ở đây và cô sẽ được chỉ dẫn chính xác cách làm thế. Anh sẽ nói có tôi muốn dừng cửa hàng của tôi và tiếp tục nếu anh muốn đóng cửa hàng của anh tốt. Tất cả những gì anh phải làm là bấm vào đóng cửa hàng của tôi ở đây và sau đó anh sẽ đi qua và đóng cửa. Cửa hàng của anh để hoàn thành phần tài khoản của khóa học này.